Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 166, ngay khi Diệp Phàm luyện được 9 chữ, hắn rốt cuộc cũng thành công phá cấm và trở ra bên ngoài bình an vô sự. Vừa khi ra bên ngoài bình an vô sự, Diệp Phàm đi lại trong hải vực, gặp gỡ nhiều yêu tộc và tu sĩ nhân loại, từ đó nghe ngóng được không ít tin tức. Sự kiện gây rúng động nhất chính là việc Thái Dương Thần Giáo, môn phái cổ xưa nhất của nhân tộc, đã hoàn toàn bị tiêu diệt và đứt đoạn truyền thừa. Đứng trên biển nghe tin, Diệp Phàm vô cùng kinh ngạc. Huyết mạch của Thái Dương Cổ Hoàng giờ chỉ còn lại một đứa trẻ. Nguyên nhân là 4 năm trước, Kim Ô tộc chịu thiệt thòi lớn ở Thang Cốc, trận kỳ của Đại Thánh để lại bị chặt đứt. Khi nghe tin Thái Dương Cổ Kinh vẫn chưa thất truyền, bọn họ đã ra tay huyết tẩy cổ giáo nhằm đoạt kinh thư để lớn mạnh lực lượng. Nửa tháng sau, khi đang di chuyển, Diệp Phàm phát hiện mười mấy con kim ô đang bay qua mặt biển màu đen. Diệp Phàm cởi sóng tiến lên, nhìn thẳng lên bầu trời và quát lớn: "Người của Kim Ô tộc, các ngươi đang tìm cái gì?" Đám người Kim Ô tộc lập tức nhận ra Diệp Phàm chính là kẻ năm xưa lấy mạng của thái tử và trốn ra khỏi Bắc Hải Chi Nhãn. Ngàn vạn đạo thần vũ màu vàng từ trên trời bắn xuống, vài con kim ô định quay đầu bỏ chạy để báo tin. Diệp Phàm chắp tay sau lưng, phát ra một tiếng sống to vang xa hơn ngàn dặm, làm lật nhào đại dương. Mười mấy cao thủ Kim Ô tộc lập tức vỡ nát, hình thần đều diệt. Thấy thế, Diệp Phàm chỉ giữ lại mạng của một kẻ để thăm dò thức hải, biết được đứa nhỏ của Thái Dương Cổ Giáo đang được một lão bộc hộ vệ mang đi. Tiếp theo, Diệp Phàm lập tức tăng tốc đuổi theo để ứng cứu. 2 ngày sau, Diệp Phàm chạm trán mười mấy cường giả Kim Ô tộc khác, dẫn đầu bởi một lão Kim Ô cấp nguyên lão. Vừa nhận ra anh, lão Kim Ô há mồm phun ra một chiếc cổ kính màu vàng, hút tinh khí mười phương và ánh mặt trời để phóng thần quang tấn công. Diệp Phàm một bước lên trời, lên tiếng: "Các ngươi đối với ta thật là nhớ mãi không quên." Dứt lời, trận chiến giữa Diệp Phàm và đám người kia cũng liền nổ ra. Đáng tiếc cho đối thủ, tầm này bọn chúng chưa đủ để nam chính để vào mắt. Chẳng mấy chốc, bọn chúng đã bị Diệp Phàm đánh cho tơi bời. 4 ngày sau, tại một vùng biển vũ trụ, Diệp Phàm rốt cuộc cũng tìm thấy những đứa trẻ nhỏ gầy yếu đang nằm trên một khối đá sỏi. Bao vây xung quanh bọn họ là hơn phần trăm cao thủ Kim Ô tộc, có cả các thái tử và nguyên lão. Nhìn ông lão bên cạnh mình, cậu bé yếu ớt nói: "Không bá, không nên bỏ ta, Đồng Đồng không có người, chỉ có người. Người là hậu nhân của Thánh Hoàng, là huyết mạch cuối cùng, ta thực sự xin lỗi vì đã không thể bảo vệ được. Không bá, chúng ta sống nương tựa lẫn nhau." Thanh âm ấy vừa dứt thì phía xa, bát thái tử của Kim Ô tộc bước ra, phong cách hùng vĩ như ma thần, ra lệnh lớn: "Chuyển Thái Dương Cổ Kinh giao ra đây." Thanh âm hắn vừa dứt thì bất ngờ Diệp Phàm đã từ đâu ra lao tới quát: "Giao cái đầu ngươi." Dứt lời, hắn tung một quyền tăng tốc vào bát thái tử của Kim Ô tộc. Một tiếng hét thảm vang lên, thân thể bát thái tử lập tức chia 5 xẻ 7, mảnh vụn bắn té về phía đám tộc nhân đang đứng kinh hoàng chứng kiến. Sau khi đập nát Kim Ô bát thái tử bằng một quyền, Diệp Phàm cũng để nguyên thần của đối phương có cơ hội trốn thoát. Hắn vươn bàn tay vàng lớn chộp lấy con kim ô nhỏ đang định bay lên trời cao rồi chiến đấu thành đá vụn. Đám người khác thấy vậy nổi giận lao tới. Đáng tiếc, tất cả vẫn đơn giản chỉ cần vài quyền là đã bị Diệp Phàm đánh bay. Cơ tên nào lao tới, bọn họ đều bị Diệp Phàm tiễn về Trầu Diêm Phương. Sợ biến cố xảy ra, một vị đại năng Kim Ô lập tức ra tay, dùng một chiếc nhẫn vàng bắt đứa trẻ được gọi là Thánh Hoàng của Thái Hương Cổ Giáo. Những người khác cũng đồng loạt hỗ trợ. Rất nhanh, một trận đại chiến giữa hai bên cũng liền diễn ra hết sức quyết liệt. Tuy nhiên, chỉ mình Diệp Phàm là đủ, bằng đủ loại thần thông mình có, Diệp Phàm đã một mình diệt sạch đám địch nhân. Cứ như vậy, cuộc chiến cũng chấm dứt. Đúng lúc đó phía dưới, vị lão nhân đi cùng Thánh Hoàng tử cũng chút hơi thở cuối mà qua đời. Đến đây, chỉ còn lại mình cậu bé được gọi là Thánh Hoàng tử kia, cậu nhìn Diệp Phàm rồi chắp quyền nói cảm tạ. Đáp lại, Diệp Phàm cũng rất thương cảm với cậu bé, hắn quyết định mang theo đứa bé Đồng Đồng 5 tuổi đi qua các hòn đảo. Đồng Đồng dẫu đau buồn nhớ thương cha mẹ và Khương Bá, nhưng đã chủ động xin Diệp Phàm dạy cách tu luyện và hứa sẽ trở nên mạnh mẽ. Qua kiểm tra, Diệp Phàm khẳng định đứa bé sở hữu Thái Dương thể, loại thể chất thần bí vô song trong truyền thuyết. Anh lấy ra vài giọt chân long thần dược, dành trọn 1 tháng trời để chữa trị di chứng thương thế và củng cố nguyên khí cho Đồng Đồng. Tiếp đó, Diệp Phàm đem chín cổ tự tinh túy mà Thái Dương Cổ Hoàng từng tặng truyền vào tiên thai của đứa nhỏ. Ngay khi cổ tự nhập vào, thân thể Đồng Đồng phát ra kim quang vạn trượng rồi hôn mê. Khi tỉnh lại, Đồng Đồng thật thà kể với Diệp Phàm: "Toàn thân ta cảm thấy rất thoải mái, trong thân thể còn xuất hiện một người tí hon màu vàng, hắn dạy ta cách sáng lập luân hải." Nghe vậy, Diệp Phàm gật đầu, hắn đoán đó chính là Thái Dương Cổ Kinh. Suy nghĩ một hồi, tiếp theo, Diệp Phàm liền dạy cậu bé cách luyện quyền. Cứ thế ở vùng biển rộng lớn này, cả hai cùng nhau tập luyện tựa như thầy với trò. Điều đặc biệt nhất là cậu bé này vô cùng ngoan ngoãn và chăm chỉ. Chẳng mấy chốc thời gian đã trôi qua, nửa tháng sau, Diệp Phàm quyết định đưa đứa bé trở về lục địa. Trước khi đi, Đồng Đồng chớp mắt ngây thơ hỏi: "Ta không muốn đi, nơi đó đều là người xấu. Trên đời này vẫn còn có nhiều người tốt, ta đưa ngươi đi gặp người tốt, thuận tiện xem có người xấu nào tới không, chúng ta sẽ tiêu diệt sạch bọn chúng." Đến đây thì hết tập 167 Giá Thiên. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm những diễn biến tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!